Xin kính chào quý bà con, quý anh chị và các bạn đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay, thứ Sáu ngày 08/05/2026, chúng tôi tiếp tục gửi đến bà con bản tin phân tích và cập nhật nhanh diễn biến giá dừa tươi, dừa khô tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long như Vĩnh Long, Đồng Tháp, Cần Thơ, Hậu Giang. Thưa bà con, thị trường dừa trong thời điểm hiện tại đang cho thấy dấu hiệu biến động nhẹ trong ngắn hạn, đặc biệt là ở nhóm dừa tươi. Giá có sự điều chỉnh linh hoạt theo từng thời điểm trong ngày và từng khu vực thu mua. Nguyên nhân chủ yếu vẫn đến từ sự mất cân đối cung, cầu cục bộ. Nguồn cung dừa tươi chưa thực sự dồi dào do nhiều vườn đang trong giai đoạn treo trái và đứt lứa, khiến sản lượng đưa ra thị trường không ổn định. Trong khi đó, nhu cầu tiêu thụ vẫn duy trì ở mức cao, nhất là trong điều kiện thời tiết nắng nóng kéo dài. Ở phân khúc dừa sim xanh, giá hiện ghi nhận quanh mức 115.000 đồng trên chục, 12 trái, đối với hàng đẹp. Nhóm dừa nhỏ, chất lượng thấp tiếp tục duy trì ở mức 50.000 đến 55.000 đồng trên chục, phản ánh rõ sự phân hóa theo tiêu chuẩn hàng hóa. Đối với dừa Mã Lai, thị trường giữ mức 100.000 đến 105.000 đồng trên chục, trong khi dừa Mã Lai bầu nhĩnh hơn, phổ biến khoảng 115.000 đồng trên chục đối với hàng tuyển chọn. Riêng dừa ta tiếp tục là điểm nhấn của thị trường khi duy trì trạng thái sốt giá và khan hàng. Dừa ta loại đẹp, trái to trên 2 kg, hiện dao động 115.000 đến 120.000 đồng trên chục, thậm chí có nơi giữ ở mức cao ổn định. Dừa ta trung bình ở mức 100.000 đến 105.000 đồng trên chục, còn loại nhỏ, chất lượng thấp dao động 55.000 đến 60.000 đồng trên chục. Từ góc độ chuyên môn, có thể thấy dừa ta đang là phân khúc có thanh khoản cao nhất, được thị trường ưu tiên thu mua nhờ phù hợp nhu cầu tiêu dùng thực tế. Đối với dừa khô, thị trường gần như đi ngang so với ngày trước, chưa ghi nhận biến động đáng kể. Dừa khô nguyên trái loại đẹp phục vụ xuất khẩu đang được thu mua ở mức 85.000 đến 90.000 đồng trên chục tại vườn. Nếu thương lái trực tiếp thu gom và vận chuyển, giá phổ biến khoảng 70.000 đến 75.000 đồng trên chục. Ở thị trường nội địa, dừa khô loại nhỏ dao động 55.000 đến 60.000 đồng trên chục, trong khi dừa khô lột vỏ tính theo kg vẫn giữ mức 4.000 đến 5.000 đồng trên ký, phản ánh sức mua chưa có đột biến. Nhìn tổng thể, thị trường dừa hiện đang trong trạng thái tăng nhẹ nhưng thiếu bền vững ở dừa tươi, do phụ thuộc nhiều vào nguồn cung ngắn hạn. Trong khi đó, dừa khô đóng vai trò giữ nhịp ổn định cho toàn thị trường. Trong những ngày tới, giá dừa tươi nhiều khả năng sẽ tiếp tục dao động trong biên độ hẹp, có thể tăng nhẹ ở những khu vực thiếu hàng, nhưng khó xảy ra biến động đột biến nếu nguồn cung không cải thiện rõ rệt. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua dừa tươi, dừa khô các loại tại một số khu vực các địa phương, để bà con mình tham khảo, đưa ra quyết định giá bán cho vườn dừa của nhà mình nhé. Dừa sim xanh, giá 115.000 đồng trên chục, 12 trái. Loại nhỏ, xấu, 50.000 đến 55.000 đồng trên chục. Dừa Mã Lai chù, giá 100.000 đến 105.000 đồng trên chục. Loại nhỏ, xấu, khoảng 1/2 giá dừa đẹp. Dừa Mã Lai bầu, giá khoảng 115.000 đồng trên chục, hàng đẹp. Loại nhỏ, xấu, khoảng 1/2 giá dừa đẹp. Dừa ta, loại đẹp, trái to, 2 kg cộng, 115.000 đến 120.000 đồng trên chục. Loại trung bình, 100.000 đến 105.000 đồng trên chục. Loại nhỏ, xấu, 55.000 đến 60.000 đồng trên chục. Ghi nhận, tiếp tục hút hàng, nguồn cung hạn chế. Dừa khô nguyên trái, xuất khẩu, loại VIP, giá tại vườn, 85.000 đến 90.000 đồng trên chục. Giá thương lái tự vào vườn thu gom, 70.000 đến 75.000 đồng trên chục. Dừa khô tiêu thụ nội địa, giá 55.000 đến 60.000 đồng trên chục. Dừa khô lột vỏ, tính kg, giá 4.000 đến 5.000 đồng trên ký. Mặt bằng giá dừa tươi vẫn đang neo ở ngưỡng cao, tuy nhiên đã xuất hiện dao động cục bộ theo từng khu vực và thời điểm giao dịch, phản ánh tính linh hoạt của thị trường ngắn hạn. Dừa ta tiếp tục giữ vai trò phân khúc chủ lực với thanh khoản cao, nhu cầu thu mua mạnh trong khi nguồn cung chưa được cải thiện, dẫn đến tình trạng khan hàng kéo dài. Diễn biến giá trong ngày có xu hướng biến động liên tục theo cung, cầu tức thời, đòi hỏi bà con cần theo dõi sát thị trường để lựa chọn thời điểm bán tối ưu. Đối với dừa khô, thị trường vẫn duy trì trạng thái ổn định và ít biến động, chưa xuất hiện yếu tố đủ mạnh để tạo sóng tăng giá trong ngắn hạn. Trên đây là bản tin phân tích và cập nhật giá dừa mới nhất sáng ngày 08/05/2026 của kênh Miệt vườn Tây Nam. Hy vọng những thông tin này sẽ giúp bà con theo dõi sát thị trường, chủ động hơn trong việc bán hàng, đảm bảo hiệu quả kinh tế cho vườn dừa của mình.
Đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ để cùng cập nhật giá nông sản mỗi ngày. Xin kính chúc bà con sức khỏe, mùa vụ thuận lợi, trúng mùa, được giá. Xin chào và hẹn gặp lại.